Ya. Kiểu này sao qua sông được đây? Vừa hồi hôm một cơn bão đi ngang đã sập cái cầu rồi các bạn ơi. Sập cầu rồi bây giờ không thể nào mà đi qua sông được hết trơn nha các bạn. Ôi cầu bị sập rồi, làm sao mà qua sông đây? Chết luôn rồi. Rồi luôn, bạn ấy bị chìm luôn rồi các bạn ơi. Phải kêu người tới giúp đi. Bạn ấy sao bị chìm vậy? Ê, để mình múc bạn lên nha. Mình sẽ múc bạn lên nha. Để mình cứu bạn lên, bạn yên tâm đi. Mình là xe múc cẩu mà, mình sẽ múc bạn lên. Rồi lên bờ đi nha. Mình xin lỗi nha, mình không biết các bạn đứng ở đây đâu. Cái cầu bị sập luôn rồi, làm sao mà qua được đây? Ôi mình xin lỗi bạn nha. Mình không biết đâu, mình chạy đây. Các bạn làm sao mà đứng ở đây đông dữ vậy? Thì cái cầu đã bị sập rồi, chúng tớ không thể nào qua bển được hết. Bạn ấy đã bị chìm rồi, để mình xuống mình cứu bạn ấy nha. Mình xuống mình cứu bạn lên đây. Lên đây bạn ơi, mình cứu bạn đây. Cái cầu bị sập rồi thì bây giờ mình phải đi tìm cách để mà mình qua sông thôi nha các bạn ơi, chứ chúng ta đứng ở đây không phải là cách đâu. Ôi lại có hai bạn chìm xuống nước nữa rồi, mình không biết đâu nha. Không sao đâu, để mình cứu lên cho, mình sẽ múc lên nha. Mình là xe cần cẩu múc mà, ai cứ nhiệm vụ múc thì cứ để cho mình. Nhiệm vụ cẩu múc thì cứ để cho mình nha, mình là xe cần cẩu múc mà. Ok thì bây giờ mình phải đi tìm người để mà cứu thôi nha các bạn ơi, các bạn ở đây đợi mình nha. Mình phải đi tìm thôi. Thì ra là mấy anh ở đây rồi. Mấy anh xe tải, xe cẩu, xe cuốc ơi, thì hãy lại đằng kia giúp tụi em với. Ở đằng kia có một cơn bão đã làm sập cây cầu của tụi em rồi, bây giờ tụi em không thể đi được. Mấy anh hãy tới đó giúp tụi em nha. Ok em, thì bây giờ tụi anh sẽ đi tới đó để mà xem tình hình như thế nào nha. Tụi em cứ yên tâm nha. Tụi anh sẽ đi tới đó đây. Hey.
hai các em cứ đi ra đi, chỗ này để lại cho tụi anh xử lý cho các em nha. Hai tụi em sẽ làm đường cho em qua bên kia sông nha. Ok. Các cậu ơi, thì bây giờ chúng ta phải đi đào cát để mà lắp cái cầu lại cho bọn trẻ đi nha. Wow, các bạn ơi, thì mấy anh đã làm cho mình được một cái đường đi qua bên sông rất là đẹp luôn nè các bạn ơi. Đây, để mình đi trước nha. Wow, rất là êm luôn nha các bạn ơi. Tới mình nha. Tin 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 t